Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ với các bạn một cái bộ phụ kiện gồm có 24 món các bạn. Mình mua ở trên Banggood với giá 10 đô. Cái bộ phụ kiện này thì nó được sử dụng cho camera hành trình nha các bạn. Đó, nhưng mà mình sử dụng với đèn pin, nó rất là tuyệt vời luôn. Ở một số clip trước ấy thì các bạn cũng có nhìn thấy là mấy cái hình ảnh mình gắn đèn pin lên xe máy đó để sử dụng đó. Nhưng mà có cái bộ phụ kiện này thì nó hay hơn. Bây giờ mình mới chia sẻ cho các bạn đó. Các bạn chỉ cần mua một bộ phụ kiện gồm 24 món này về, các bạn có thể gắn lên đèn pin lên xe này, hoặc gắn bất cứ cái gì cả. Đó, rất là tiện luôn, các bạn sẽ không phải mua nhiều. Đây là cái túi đựng các bạn, túi đựng rất là đẹp luôn này. Đó, thấy không, xinh không? Các bạn có thể bỏ đèn hoặc là cái phụ kiện cần thiết vào đây. Đây này, mình bỏ cho các bạn coi. Đó, đấy, bạn thấy không, đẹp chưa? Chỉ có 10 đô nhưng rất nhiều phụ kiện và túi rất đẹp các bạn, cái bằng nhung này đó, cái mặt trong này bạn thấy không, làm rất là đẹp. Rồi bây giờ đến là cái phụ kiện của chúng ta. Đây, bỏ cái túi lui ra. Rồi các bạn thấy không, đây là phụ kiện này gồm có 24 món tất cả các bạn, rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ nói qua với các bạn một vài món chính trước nha. Đầu tiên là cái thiết bị để các bạn có thể gắn lên mũ bảo hiểm chẳng hạn. Đây đó, cái này nó lõm lõm như này này, các bạn có thể gắn lên mũ bảo hiểm nha. Đó, bây giờ mình sẽ thị phạm các bạn coi luôn. Đây, mình có một chiếc mũ bảo hiểm. Đó, các bạn thấy không? Nó làm hơi lõm xuống như thế này. Đó, thì các bạn sẽ để vào đây, rất là khít. Đó, các bạn thấy không? Rất là tuyệt vời. Các bạn sẽ dùng cái keo 3M đi kèm theo này để các bạn dán lên. Đó. Đó, các bạn dán vào đây. Ok. Đó, bạn thấy không? Đây, làm này rất là tuyệt đúng không? Cong cong cái này, nó vừa, rất là vừa luôn. Các bạn dán lên là nó chắc. Sau khi dán cái này lên trên mũ bảo hiểm rồi, bảo hiểm rồi thì các bạn sẽ có một cái thiết bị như thế này nữa. Đây, đây nha các bạn sẽ dùng cái bộ này. Đó, các bạn thấy không? Đây, cái bộ này. Cái bộ này thì các bạn có thể gắn được tới cái đèn là 26650 luôn như các bạn. Đây, mình sẽ thử cho các bạn coi này. Ví dụ ở đây là mình có chiếc Convoy L2, các bạn thấy không? Convoy L2 rất là bự luôn. Đây, các bạn để cái này vào đây. Đó, các bạn thấy thao tác gắn cũng rất là dễ dàng luôn. Đó, bạn xoáy ốc lại. Các bạn sẽ xoáy ốc lại, các bạn thấy ốc nó xoáy như này này, rất là tiện lợi luôn. Đó, cực kỳ đẹp luôn nha các bạn. Không hề rẻ tiền chút nào, chỉ có 10 đô các bạn. Quá trời là cái phụ kiện luôn để các bạn gắn. Đó, rất là chắc chắn đúng không các bạn? Sau khi gắn được như thế này rồi thì các bạn sẽ gắn vào cái này. Đây này. Đó, có một cái bộ phụ kiện nhỏ nhỏ như thế này nữa. Đó, các bạn gắn vào đây. Đó, các bạn thấy không, rất là chắc chắn, mình còn chưa cần vặn ốc đã rất chắc chắn rồi. Đó, như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ gài vào cái phụ kiện ở đây. Bạn gài như thế này này, đây này. Đó, các bạn sẽ gài vào đây. Đó, vậy là xong. Đây là các bạn sẽ để lên trên mũ bảo hiểm như thế này. Đó, các bạn thấy không, rất là tuyệt vời đúng không? Các bạn có thể tăng giảm ở đây. Đó, các bạn thấy không, mình chưa cần bắt ốc, chưa cần dính gì cả, nó đã đứng vững như này, cực kỳ là chắc chắn luôn. Đó, rất là tuyệt vời luôn. Bây giờ mình sẽ thử với một cái đèn nhỏ hơn nha các bạn. Cái bộ phụ kiện này thì nó sẽ hoạt động tuyệt vời nhất với lại cái đèn pin, ví dụ như là Astrolac MF01 mini các bạn. Đó. Đó, như thế này, các bạn thấy không? Tuyệt vời chưa? Cái khả năng tháo lắp cũng rất là nhanh luôn. Đó, các bạn xoáy này thôi. Nút xoáy rất là trơn như các bạn. Bạn thấy không? Đây, xoáy này, đó. Rất là dễ dàng để tháo lắp nha các bạn. Đó, rất là tuyệt, rất là đẹp đúng không các bạn? Đây, cái đế đây. Nó sẽ có một cái đế thẳng nữa các bạn, hai cái đế thẳng. Đó, gồm hai cái đế thẳng này này để các bạn có thể bắt ở trên những cái mặt phẳng như thế này. Đó, còn cái cong thì các bạn sẽ bắt ở trên mũ bảo hiểm. Đó, các bạn thấy không? Rất là tuyệt vời luôn. Với những cái đèn pin 18650 như thế này này, như Lumitop GT Mini thì rất là dễ dàng để có thể lắp đặt ở trên này. Mình thì mình hay sử dụng nhất với cái bộ phụ kiện này đó chính là cái chiếc đèn pin tác chiến các bạn. Đó, mình hay sử dụng với này Brinai
PT18 Outkeeper. Đó, bây giờ mình sẽ gắn thử cho các bạn coi. Cái đèn pin 18650 thì nó rất nhỏ gọn, rất là dễ gắn các bạn. Đó, chúng ta sẽ gắn lên như thế này. Đó, vì đây là có cái công tắc tác chiến nữa thì các bạn có thể để trên mũ chẳng hạn, nó rất là tuyệt vời luôn. Đây, ví dụ như thế này, các bạn gắn lên, các bạn để lên mũ bảo hiểm. Đó, đây là mình chưa xoáy chặt. Sau đó thì các bạn có cái công tắc tác chiến này này, đó các bạn có thể bấm để bật đèn. Đó, các bạn thấy không, quá tuyệt vời đúng không? Tháo ra thì các bạn chỉ cần bóp hai cái này vào, các bạn đẩy ra. Đó, rất là dễ, thao tác rất là nhanh. Tháo ra trượt vào, vậy là xong. Đó. Rồi bây giờ thì có một cái phụ kiện tiếp theo. Cái này thì mình sẽ bỏ ra nha. Các bạn có thể dùng cái kẹp này này. Đó, cái kẹp ở đây. Các bạn kẹp. Đó, các bạn kẹp cái này vào đây đâu đó chẳng hạn. Ví dụ các bạn có thể kẹp lên mũ bảo hiểm chẳng hạn. Đây. Đó, các bạn thấy không? Rất là chắc chắn. Các bạn sẽ điều chỉnh cái góc ở đây. Đó. Rất là tuyệt vời đúng không các bạn? Rồi, tiếp theo một cái phụ kiện nữa. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn coi nha. Một cái phụ kiện nữa. Đây có một bộ phụ kiện nữa rất là hay nếu như các bạn thường sử dụng khi quay phim với các bạn. Đó, các bạn sẽ đeo vào như thế này này. Đây. Đó. Các bạn đeo vào thế này. Sau đó các bạn cho đèn vào đây. Đó, các bạn thấy không? Các bạn sẽ cầm như thế này. Các bạn có thể quay phim buổi tối rất là tuyệt vời luôn. Đây, dùng cho quay phim đó thì các bạn thấy không? Đây mình có chiếc chiếc chống rung của DJI này. Đó, các bạn hãy cầm này, các bạn quay phim. Đó, các bạn thấy không? Tuyệt vời chưa? Các bạn có thể tăng giảm cái độ ở đây này. Đó, các bạn có thể xoay cái này. Các bạn xoay này để điều chỉnh này. Đó, rất là tuyệt đúng không các bạn? Các bạn nên nhớ là chỉ có 10 đô thôi nhưng mà rất nhiều phụ kiện, rất nhiều tính năng hay ho nha. Rồi bỏ cái này qua một bên, chúng ta sẽ đi đến cái phụ kiện tiếp theo. Đó, ở bây giờ là chúng ta sẽ còn một cái nữa. Đây các bạn, cái thanh dài dài này, cái này để gắn lên mũ bảo hiểm các bạn. Nhưng cái này mình nghĩ là các bạn sẽ không dùng nhiều vì nó cũng hơi là dài, nhưng mà tất nhiên rồi, có nó sinh ra thì để chúng ta sử dụng mà. Các bạn sẽ gắn như thế này này. Đó, sau đó thì cái đèn các bạn sẽ gắn lên đây. Đó, các bạn thấy nó như thế này, nó dài này này. Đó, nó tùy công việc của các bạn. Cái này thì mình sẽ không dùng tới, mình bỏ nó ra. Và một phụ kiện cuối cùng các bạn, chưa cuối cùng, một cái phụ kiện nữa, đó là cái này để gắn lên cái tripod các bạn, tripod máy ảnh ấy, để các bạn sẽ đựng đèn ở trên. Lát nữa mình sẽ để đèn lên ra ngoài, sau đó mình sẽ quay cho các bạn coi nha. Đó, các bạn sẽ gắn vào thế này. Đó, các bạn sẽ bắt vít xoáy vào đây. Ok, rất là tuyệt đúng không? Cái này thì lát mình sẽ nói cho các bạn coi sau, vì bây giờ là mình đang dùng để mình quay phim nên mình sẽ không thử cho các bạn được. Đó, và bây giờ cái phụ kiện cuối cùng các bạn. Đó, phụ kiện cuối cùng thì các bạn sẽ gắn cái này lên cái mũ bảo hiểm của xe đạp đó. Thì các bạn cũng có thể gài cái này vào đây. Đây, bạn gài cái này vào đây này. Đó, các bạn gắn lên cái mũ bảo hiểm của xe đạp như thế này. Đó, buộc hai cái này vào. Đó, rất là tuyệt vời đúng không các bạn? Rồi, bây giờ thì mình sẽ thử bằng cái tripod của máy ảnh để cho các bạn coi nha. Đó, các bạn thấy không? Đây là mình đang gắn lên cái tripod của máy ảnh này. Đó, các bạn thấy không? Các bạn có thể quay cái này. Đó, rất là tuyệt. Đó, các bạn xoay này trong trường hợp các bạn muốn quay phim chẳng hạn, hoặc các bạn muốn cố định cái đèn ở một vị trí nào đó để các bạn làm việc. Đó, rất là tuyệt đúng không các bạn? Và cái bộ phụ kiện này thì nó có tới những 5 cái tấm dán này cơ các bạn. Đó, rất là nhiều luôn để các bạn có thể dán và thay thế. Rồi thì những cái tấm này này, đó các bạn thấy không? Đó, rất là nhiều luôn. Thì các bạn sẽ không cần phải tháo nó ra để các bạn dùng cái này để tháo cái kia. Đó, còn những cái đinh vít này để nó bắt nó lại cho nó chặt nữa này. Đó, rất là tuyệt vời với cái giá chỉ 10 đô các bạn. Thì là hy vọng qua cái clip ngắn này thì các bạn sẽ lựa chọn được một cái bộ phụ kiện rất là tuyệt vời cho chiếc đèn pin yêu thích của các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem clip.
Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo.